Google đạt giá trị 2.000 tỷ đô la Mỹ. Giá trị thị trường Alphabet từng chạm mốc 2.000 tỷ một cách chóng vánh vào tháng 11 năm 2021. Nhưng đây là lần đầu tiên họ giữ được con số sau phiên bản giao dịch. Các báo cáo tài chính quý tràn đầy lạc quan. Giá trị cổ phiếu của Alphabet tăng lên 10% giúp vốn hóa vượt qua mốc 2.000 tỷ và giữ ổn định vị trí này khi thị trường chứng khoán đóng cửa vào chiều 26 tháng 4 theo giờ Mỹ. Đây là đợt tăng giá cổ phiếu mạnh nhất của công ty mẹ Google kể từ mức tăng 16% vào tháng 7 năm 2015. Với kết quả đó, Alphabet hiện là doanh nghiệp đại chúng có giá trị thứ tư trên thế giới, xếp sau Nvidia, Apple và Microsoft. Theo giờ viết cả năm qua, Alphabet bận rộn với đối phó với hai mối đe dọa lớn nhất trong lịch sử 25 năm, sự trỗi dậy của AI và xu hướng siết chặt quy định pháp lý trong lĩnh vực công nghệ. Đặc biệt, AI làm thay đổi chiến lược kinh doanh cốt lõi tại Google. Tập đoàn cải tổ công cụ tìm kiếm, sắp xếp lại các bộ phận search, Android và phần cứng AI, đồng thời ra mắt công cụ Gemini làm đối trọng với ChatGPT, Copilot và những mô hình chatbot AI khác. This is strongest the current stock price to parent company Google, since a 16 included injury with the recent Alphabet allows the four most valuable public enterprise in the world behind Nvidia, Apple and Microsoft. Ban lãnh đạo Google quyết định cắt giảm nhân sự nhiều dự án sa thải nhân sự. Cấu trúc lại hoạt động. Vào hôm 26 tháng 4, họ công bố đợt chia cổ tức đầu tiên, mở rộng chương trình mua lại cổ phiếu giá 70 tỷ đô la Mỹ và kết quả kinh doanh tháng 1 năm 2024. Theo đó, trong 3 tháng đầu năm nay, Alphabet thu về 80 tỷ đô la Mỹ, cao hơn 15% so với cùng kỳ năm vừa rồi, đạt lợi nhuận lên 23,7 đô la Mỹ, tăng 14% so với quý liền trước. Các con số này vượt qua kỳ vọng của giới đầu tư. Doanh thu từ tìm kiếm và quảng cáo, hai lĩnh vực kinh doanh cốt lõi của Google đều ghi nhận tăng trưởng. Song song đó, CEO Alphabet Sundar Pichai cũng nhấn mạnh những đóng góp của Google Cloud, bộ phận được trang bị các dịch vụ AI tạo sinh qua Gemini